Ngày xưa, có một chú thỏ con tên là Từ Từ. Loài thỏ nên được gọi là nhanh như bay. Tại sao chú thỏ này lại được gọi là Từ Từ? Đó là bởi vì chú thỏ con này chạy nhanh như bay, nhưng chú luôn thích trì hoãn khi làm bất cứ việc gì. Câu cửa miệng của chú là đừng vội, cứ từ từ. Dù người khác có nói thế nào thì chú cũng không thay đổi. Một ngày nọ, khi thỏ con đang đứng trước cửa nhà, thì bất ngờ nhìn thấy một con quạ đen vỗ cánh bay về phía mình. Quạ đen là người đưa tin trong rừng, luôn thông báo cho mọi người những tin tức quan trọng. Hôm nay quạ đen ngậm một mảnh giấy trong miệng, trên đó ghi thông báo khẩn cấp, mọi người vui lòng tập trung trên sườn đồi lúc 9 giờ tối nay. Thỏ con hỏi quạ đen, có chuyện gì khẩn cấp à? Chúng ta không thể cứ từ từ được ư? Nhưng lúc này quạ đen đang ngậm bảng thông báo trong miệng, nên không trả lời chú ta được. Khi trời vừa tối, ốc sên và rùa nhỏ đã rời khỏi nhà. Chúng đi ngang qua thỏ con và nói, chúng ta đi đứng chậm chạp nên hãy đi thật sớm để tụ họp cùng mọi người. Thỏ con lại nói, tôi mới không cần phải vội vã, cứ từ từ thôi. Thỏ con ở nhà ăn hết 3 củ cà rốt, 12 quả dâu tây và còn uống hết 1 ly nước ép. Nhìn sang đồng hồ trên tường, đã 9 giờ 30, lúc này chú ta mới bước ra khỏi cửa. Thỏ con chẳng thấy ai trên suốt đường đi, chú bắt đầu cảm thấy lo lắng. Chú vội vã chạy nhanh đến bên sườn đồi, lúc tới nơi đã gần 10 giờ tối. Chú thấy mọi người đang nói cười vui vẻ, ngôi sao đó thật sáng. Đúng rồi, nó kéo theo cái đuôi dài như cái chổi vậy. Ngôi sao kỳ diệu bay ngang bầu trời như vậy thật là hiếm thấy nhỉ. Thỏ con chợt nhớ lại, đài quan sát có đưa ra thông báo cho mọi người, tối nay sẽ có một cơn mưa sao băng bay ngang qua khu rừng. Nó bay ngang qua bầu trời, kéo theo cái đuôi sáng lấp lánh như một bông hoa nở rộ, huyền ảo và đẹp đẽ. Đã từ lâu thỏ con luôn muốn được một lần nhìn thấy mưa sao băng, nhưng bây giờ chú đã bỏ lỡ nó rồi. Bầu trời sớm đã không còn bóng dáng của sao băng. Thỏ con lo lắng hỏi ông Hà Mã, người rất thông thạo các ngôi sao trên bầu trời. Ông ơi, phải chờ bao lâu mới có sao băng bay qua khu vực này vậy? Ông Hà Mã lật cuốn sách trên tay, nói với cậu, đại khái là khoảng 70 năm nữa cháu à. 70 năm cơ à? Thỏ con như không thể tin vào tai mình. Ông Hà Mã chỉ vào cuốn sách, đúng rồi, 70 năm nữa sẽ có. Thỏ con buồn bã nói, 70 năm sau không biết cháu đã đi nơi nào rồi. Lúc này quạ đen lên tiếng, cứ từ từ, không phải cậu thường nói như vậy sao? Rùa con và ốc sên cũng nói, không thể cứ từ từ đâu, cậu phải nhanh lên, ngay cả chúng tôi còn có thể thấy được sao băng cơ mà. Thỏ con à, sau này cậu không thể cứ thùng thẳng khi làm mọi thứ được. Thỏ con nhìn lên bầu trời và suy ngẫm, đúng vậy, từ nay về sau, tớ sẽ không bao giờ chậm chạp như vậy nữa đâu.